Bạn sẽ làm gì nếu cuối tháng chỉ còn 20 đô la trong ví? Nghe có vẻ phi lý, nhưng đây là thực tế của Hùng, 34 tuổi, người Việt sống ở Texas, Mỹ. Anh sang Mỹ được 5 năm theo diện lao động phổ thông, với một ước mơ giản dị, kiếm tiền gửi về quê, lo cho con và cha mẹ. Nhưng khi mức lương tối thiểu 16 đô một giờ gặp chi phí thuê nhà, điện, y tế đắt đỏ, Hùng nhận ra Mỹ không phải lúc nào cũng là thiên đường. 5 giờ sáng, chuông điện thoại reo. Hùng mở mắt, nhìn căn phòng thuê nhỏ hẹp. 4 bức tường loang lổ, chiếc giường cũ ọp ẹp, sàn gỗ ọp ẹp phát ra tiếng kẽo kẹt. Bữa sáng chỉ là một lát bánh mì và ly cà phê pha loãng. Anh biết, một ly Starbucks ở Mỹ có thể bằng nửa giờ lương của anh. Xe buýt đến. Hùng ngồi lặng im giữa những người lao động khác, gương mặt mệt mỏi, mắt đỏ vì thiếu ngủ. Anh tự hỏi, chúng tôi khác nhau nhưng đều giống nhau, làm việc cực lực, nhận lương ít ỏi và cố gắng bám trụ ở xứ người. 6 giờ rưỡi sáng, Hùng vào ca tại nhà hàng thức ăn nhanh. Công việc đơn giản nhưng vất vả, dọn bàn, lau sàn, chiên khoai tây, rửa chén. Mùi dầu chiên bám vào quần áo, tóc, dù tắm mấy lần cũng không trôi. 8 tiếng, nhiều khi 10 tiếng nếu có người nghỉ. Đồng hồ treo tường quay chậm, mồ hôi ướt áo. Quản lý nhắc nhở liên tục. Hùng không dám thở dài, biết rằng nếu chậm chạp hay than vãn, người ta sẽ thay thế ngay. Có hôm đứng suốt, mệt đến mức muốn ngã quỵ, nhưng nghĩ đến tiền thuê nhà, tiền gửi con, tôi lại cắn răng chịu. 12 giờ trưa, giờ nghỉ. Hùng mở hộp cơm tự mang, cơm trắng, trứng chiên, rau luộc. Bên cạnh, đồng nghiệp người Mỹ mở gà rán, khoai tây chiên, nước ngọt. Nhìn cơm hộp của mình, Hùng nhớ quê nhà. Bữa cơm trưa ở Việt Nam, canh chua cá lóc, mắm kho quẹt, rau vườn. Tiếng cười rộn rã, mẹ gọi, con hỏi chuyện trường học. Ở đây, anh ăn một mình, giữa mùi dầu mỡ và những gương mặt xa lạ. Lương tối thiểu không đủ sống trọn vẹn ở Mỹ. Cuộc sống xa quê, vừa lao động, vừa gánh nợ, vừa hy sinh gia đình. Hy sinh và ước mơ, Hùng vẫn học nghề, mở laptop, tìm cơ hội khác để cải thiện cuộc sống. Liệu Hùng sẽ tiếp tục bám trụ ở Mỹ hay sẽ trở về Việt Nam? Câu chuyện Hùng không phải duy nhất. Hàng chục ngàn người Việt ở Mỹ sống bằng lương tối thiểu, chật vật giữa chi phí đắt đỏ, áp lực gửi tiền về quê và nỗi cô đơn xa xứ. Mỹ là giấc mơ, nhưng với nhiều người, giấc mơ ấy đi kèm với giá rất đắt. Nếu bạn là Hùng, bạn sẽ tiếp tục ở Mỹ chấp nhận khổ cực để lưới tiền về quê hay quay trở lại Việt Nam, sống giản dị nhưng gần gia đình.